for it. Now, let's talk about Planet IX. This is a perfect example of proactivity. How to come up with great ideas. Các bạn ơi, chúng ta hãy nói về hành tinh IX, bởi vì hành tinh IX là một trong những cái ví dụ điển hình để chúng ta nói về cái sự tích cực và sự chủ động. Planet IX. Today, I am proud to introduce you. Và hôm nay thì tôi cực kỳ là tự hào để có thể giới thiệu các bạn về hành tinh IX. Felix Benson. Vâng, và xin chào đón lên sân khấu Felix Benson. Chào mừng Felix đến với sân khấu của chúng ta. Hello, Felix. On the fire. That's right. Definitely. You bring the heat. Phải nói rằng anh đã tạo nên một cú sốc đấy ạ. Pleasure being here. Yeah. Rất là vui được ở đây. Here we are. Could you please maybe start off by telling me a little bit about yourself, your background, and what your role is? Giới thiệu một chút về bản thân đi được không ạ? I'm one of the founding team members of the game studio that develops Planet IX. Vâng, tôi là một trong những nhà sáng lập ra hành tinh IX. Make sense of the crypto economics of the game. Cũng như là sáng tạo nên cái đồng tiền ảo. Some successful journeys in that space. So, và trong một vài năm trước thì tôi đã rất là thành công với những cái lĩnh vực mà tôi vừa nói. So, the beta launch is coming soon. Vâng, thế thì tôi mới nói là tiềm năng của chúng ta đang đến rất là gần rồi. Với hành tinh X. Chuyện gì đang xảy ra? Huge interest of being part of that beta launch. Các bạn ơi, với hành tinh X thì nó là một trong những cái cơ hội mà Crowd One đang tìm kiếm. Well, I mean, there's a lot happening now, but for people that maybe don't really know, how does the game work? Vâng, thế thì trò chơi này chơi như nào? From the start, so but from a meta perspective, it's quite similar to Monopoly, the classic board game. Nó giống như là một trò chơi cổ điển. Và nó chưa từng có một phiên bản nào trên toàn thế giới, nó hoàn toàn khác biệt. Chúng ta có được tài sản ở trong trò chơi này. Và không chỉ đơn thuần là dựa trên may mắn. Chúng ta còn phụ thuộc vào cái việc là thu hoạch các cái pixel. Chúng ta sẽ lựa chọn các cái pix. Và chúng ta tối ưu hóa những cái pix mà chúng ta đã lựa chọn. Cũng như là khi mà chúng ta đã thu lượm rồi thì chúng ta sẽ phát triển nó để chúng ta có thể bắt đầu cái công việc phát triển của mình. I love Monopoly growing up, so you have me hooked already. But when players know the areas before they buy those mixed packs. Thế thì mọi người chơi sẽ biết được làm thế nào để có thể có được cái gói mix pack. And all the users will be informed of the geographical area on where those pixels will be. Khi mà chúng ta mua cái pixel này thì chúng ta sẽ thông báo cho các cái nhà những cái người mà làm các cái đồ họa để họ biết được là chúng ta đang chọn những cái khu vực nào, những cái vùng nào. Don't go crazy. There will be another drop just around the corner. Vâng, và luôn sẽ có những cái thu hoạch ở những cái vùng đất đắc địa mà chúng ta mong muốn. Are they all the same or how are they combined? Yeah, it depends on the quantity, but they are. Nó còn tùy thuộc vào các cái số lượng. There's picks comes from the different tiers. Số lượng của các picks. Legendary down to the outliers, and they are all evenly distributed. So in the beginning, at least, the first 2 months, we will start with like opening up the game. Và trong 2 tháng đầu tiên của năm nay thì chúng ta đã bắt đầu bằng cách là khởi động cái trò chơi này. Và khi mà trò chơi bắt đầu thì chúng tôi đã tập trung vào cái việc phát triển các cái mix. So what should players basically do with these picks that they get in the packs? Thế thì khi mà người chơi có cái picks này thì họ nên làm gì trong các cái gói của mình? Và chúng tôi sẽ cho ra mắt rất là sớm các cái hành tinh X. Người chơi phải hiểu về bản chất của trò chơi, về sản phẩm, về thị trường. Đây là cách duy nhất để mọi người có thể thu lượm được các cái đồng pick. But we're not launching that until the beta launch ends. So all the collectors of the picks has to
try to familiarize with the game infrastructure. Và mọi người phải làm quen với trò chơi. UX on the platform and start making strategies on how they can trade up. Và phải có một cái chiến lược là mua bán trao đổi các cái pix này như thế nào để tạo nên cái lợi nhuận cho bản thân. But I must ask, is trading happening already in beta phase? Not during the beta. We see this period of launch as a great opportunity to, as I said, tất nhiên là chúng ta đang cho ra mắt những cái cơ hội with the game mechanics. Và một trong những cái cơ khí về trò chơi. Tất nhiên là phải giáo dục và đào tạo bản thân mình để chuẩn bị cho mình những cái nền tảng rất là tốt khi mà chúng ta tham gia vào trò chơi. No trading the first months. Take it nice and easy. Cho nên là mọi người hãy thả lỏng, thư giãn và cảm thấy thoải mái khi mà tham gia vào trò chơi. Can you please explain a little bit more about how the game economy really works? Yeah, so there's been a huge boom in the NFT space the last 4 years, starting off with like static art pictures with a set scheme of characteristics and rarities. Chúng tôi tập trung vào các cái đồ họa, các cái chi tiết cũng như là những cái tiểu tiết ở trong trò chơi, cũng như là những cái nhà thiết kế đồ họa và các cái về mặt kỹ thuật để làm sao trò chơi thật là chuyên nghiệp. Và công ty thì luôn đứng đằng sau để hỗ trợ. Đây là một trong những cái tiềm năng rất là mới mà chúng ta chưa từng nhìn thấy trước đó. Và đây là lúc mà chúng ta có thể bắt đầu tương tác với nhau. Chúng ta có thể lèo lái, chúng ta có thể hoán đổi. Và hành tinh X thì đấy là một trong những cái thiết kế nó rất là ngầu. It's a huge opportunity for us to launch with Cloud One with the market, and I think we will unlock several hundred thousand new players into the blockchain. Vâng, và tất nhiên là chúng ta sẽ mang đến cơ hội cho hàng trăm, hàng nghìn, rất là nhiều những cái người chơi. You have to come in and you have to learn about it, and we will take it slow. Chúng ta phải thật sự gia nhập và thật sự học hỏi và tìm hiểu về nó để chúng ta có thể chơi nó được tốt hơn. Which is good because I'm quite a novice when it comes to gaming. But you mentioned a different ecosystem. Can you clarify just a bit more for people that maybe don't understand about that? Chúng ta có thể nhìn thấy cái sự khác biệt ở đây hay không? Some NFT projects they demand that there's a buyer on the other side, right? And we also do that in our marketplace. Like you have a picture. Có một số dự án thì họ tập trung vào cái người mua. Said yes or no. I like this. I can pay for this. Chúng ta có thể tập trung vào cái việc là có hay là không, chúng ta có thích cái dự án đó hay không. Sketch it up is that you play against the Planet X. Nhưng mà khi mà chúng ta chơi hành tinh X thì sao? What I mean with that is from all the sales we generate from the PIX drops. Đối với những cái người bán thì chúng ta sẽ tung ra các cái gói PIX. Solar panels, forest management companies. Chúng ta có cái sự điều tiết nhất định để chúng ta có thể tối ưu hóa các cái nguồn tài sản. Chúng ta làm rất là tốt về những cái ý tưởng. Và chúng ta có những cái nguồn đầu tư hạnh phúc. Và có các cái gói thanh khoản và thanh toán tương ứng. Chúng ta phụ thuộc vào những cái người chơi, người sử dụng, người mua và người bán. Chơi chăm chỉ và thu được nhiều lợi nhuận, đúng không ạ? Yes, correct. So there's actually two different NFTs in Planet X. One that can be obtained through playing. Vâng, chúng ta sẽ có những cái mảnh đất NFTs và PIX có thể kiểm soát các cái NFTs này. Is the landmark NFTs. And the landmark NFTs are basically unique assets of World Heritage landmarks. Thế giới thì có thể sở hữu những cái mảnh đất đắc địa và chúng ta có thể sở hữu những cái mảnh đất nó nếu như mà chúng ta muốn. But they will not be,
you cannot play to earn them. It's more based on luck. So they will be handed out. Vâng, đôi khi là chúng ta có thể tính toán chiến lược, nhưng mà đôi khi chúng ta có thể dựa trên may mắn nữa. What these NFTs have, as a reward mechanism, is that they have an area around them. Chúng ta nói đến NFTs và chúng ta nói đến những cái khu vực xung quanh nó. Chúng ta có những cái khoản hoa hồng để có thể trao đổi lợi nhuận từ đó. Và những cái điều đó có thể mang lại một vài những cái giá trị nhất định. Vâng, thế thì có bao nhiêu NFT có thể có giá trị trong trò chơi? Chúng ta phải xác định được cái vị trí của nó, là nó định vị ở những cái vùng đất nào. Và tôi có thể nhìn thấy là mọi người rất là khao khát có được các cái NFTs đó. So Planet IX, if I get it correctly, it's kind of like giving players the possibility to make a little bit of income by playing the game, and at the same time khi mà chúng ta tham gia vào hành tinh X thì đồng thời chúng ta sẽ có thêm thu nhập. In the real world, and also that in Planet IX. So in that sense, I mean, if you hold a bit of land that somebody else wants, the price of that, like, các bạn ơi, nó giống như là thế giới thực kia, khi mà chúng ta nắm trong tay một cái vùng đất mà có nhiều hay là có một số người cũng mong muốn cái mảnh đất đó, thì đây là lúc mà chúng ta có thể thực hiện các cái thương vụ mua bán và chúng ta có thể có lợi nhuận từ đó. Đôi khi chúng ta nói đến cái sự khan hiếm, khi mà có sự khan hiếm thì đồng thời là có những cái lợi nhuận tăng trưởng từ những cái nguồn khan hiếm đó. I'm sure that sounds good to some people's ears. But I know you kind of touched on this, but is it possible for a player to make a lot of money? Is that even possible in this game? Vâng, làm thế nào để người chơi có thể kiếm được nhiều lợi nhuận đấy? There's definitely going to be some good economics in those who study it. Đối với những người mà nghiên cứu về cái lĩnh vực này thì tôi phải nói rằng đây là một trong những cái trò chơi mà mang tính thúc đẩy thị trường rất là lớn. Khi mà chúng ta có những cái thông tin ở về thị trường EX, chúng ta có thể kiếm tiền nếu như mọi người muốn làm điều đó. Để chúng ta có thể biết được NFT là gì, để mọi người có thể tham gia vào trò chơi. Vâng. Nếu như mà chúng ta hiểu về cái cơ cấu về hệ thống của trò chơi thì chúng ta sẽ thể nắm bắt được những cái cơ hội. I guess for a person like me that might want some insider trading, is there any tips that you could give on how to play smart? Thế thì có cái mẹo gì anh muốn mách cho mọi người không? Hãy tham gia vào website, kết nối vào cái trò chơi. Và chúng ta có thể cập nhật những cái thông tin dù là nhỏ nhất về pics. Và chúng ta có thể nhìn thấy cái sự minh bạch đầy đủ từ các cái đối tác. Cái lời khuyên tốt nhất của tôi là hãy tham gia vào cộng đồng. Sẵn lòng để có thể phục vụ, để có thể làm việc. Và các bạn có thể hỏi tôi những cái câu hỏi trực tiếp để tôi có thể trả một lời. So I would say the best tip is to join in and lean in. Cái lời khuyên tốt nhất của tôi là hãy tham gia vào và hãy cam kết để có thể. One last question. Do you feel ready for the beta phase? Are you ready for beta? Are you ready for coming? Of course. Vâng, tất nhiên là bây giờ thì tôi cực kỳ là sẵn lòng để có thể cho ra mắt cái trò chơi Planet IX này. Bởi vì tôi biết là Planet IX thì sẽ rất là đáng kinh ngạc. So, I guess Felix,
must thank you for stopping by. I mean, you've given us so much great information. I can't Cảm ơn anh rất là nhiều bởi vì anh đã cho chúng tôi rất là nhiều thông tin về hành tinh X. I'm looking forward to getting into the entire game. Thank you today, Felix. Yeah, thank you. Và tôi rất là hy vọng nhìn thấy trò chơi được thành hình và được sản phẩm được hoàn thiện. Chúng ta không thể biết được về những tiềm năng và không giới hạn của hành tinh X cũng như của Crown One. Khi mà chúng ta tham gia vào hành tinh X, tham gia vào Crown One, chúng ta đồng thời cũng là những nhà tiên phong và đây là lúc để chúng ta xây dựng hành tinh của mình